Xin chào cả nhà. Nói đến những món ăn Huế là nói đến những món ăn thật là công phu, tỉ mỉ nhưng cực kỳ ngon và hấp dẫn, phải không ạ? Khi Thao làm và ăn cái bánh bột lọc trần này thì Thao thực sự nhớ Huế lắm. Nhớ đến những người dân mà đơn sơ, hiền lành và chịu khó. Và nhớ cái nắng cháy da ở Huế luôn. Cả nhà nếu thích món ăn này thì Thao xin chia sẻ cách làm của Thao nha. Hãy ủng hộ cho Thao bằng cách nhấn vào nút đăng ký để nhận thêm những video mới ra. Xin cảm ơn cả nhà rất nhiều. Mình có đây là 150 gram tôm. Tôm thì mình mua loại tôm nhỏ, còn vỏ thì càng tốt. Tại vì nếu mà tôm nhỏ thì cái vỏ của nó rất là mềm, khi mà mình xào ra thì nó có cái màu đỏ tự nhiên rất là đẹp. Thì còn ở đây thì Thao tại vì không tìm ra được cái tôm mà còn vỏ, thành ra Thao phải dùng cái tôm mà đã lột vỏ rồi. Nếu mà mình dùng tôm lớn cũng được, mình cắt ra nhỏ thôi, nhưng mà bắt buộc mình phải lột vỏ, tại vì tôm lớn thì vỏ nó cứng lắm. Còn ở đây là thịt, mình mua loại thịt ba rọi và mình cắt nhỏ như vậy, 150 gram. Còn đây là hành lá sắc nhỏ để lát mình làm dầu hành. Còn đây là 400 gram bột năng. Với 150 gram tôm thì mình ướp vô 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê nước mắm và 1 nhúm tiêu để lúc mình xào lên cho thơm. Và mình trộn đều lên. Và khi ướp thịt cũng vậy, mình có 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê nước mắm và 1 nhúm tiêu để mình xào lên cho thơm. Và mình trộn đều nó lên. Rồi bây giờ mình để đây cho nó thấm cỡ 15 phút. Bây giờ mình bắt đầu xào nhân thì mình bỏ vô chảo 2 muỗng súp dầu điều. Mình để dầu cho nóng một chút xíu. Rồi mình bỏ vô đây hành với tỏi băm nha. Hành tỏi băm mình xào lên cho thơm. Rồi mình bỏ thịt vô xào. Khi thịt vừa chín thì mình cũng bỏ tôm vào xào chung luôn. Bây giờ thịt và tôm đã chín rồi, mình thấy cái màu nó vẫn chưa có đẹp lắm. Thì nếu mà ở nhà mình ăn thôi á thì mình để vậy, mình gói bánh luôn. Còn nếu mà mình bán á thì mình nên bỏ một chút xíu màu thực phẩm vô để nó có màu đỏ đó. Thì khi mình gói bánh, mình nấu bánh thì nó có màu đỏ thì nó sẽ đẹp hơn. Ở đây thì Thao bỏ thử cho các bạn xem là 2 giọt nhỏ nhỏ bỏ vô. Bây giờ tôm thịt mình đã chuẩn bị xong, bây giờ mình để đây để nguội nha. Bây giờ mình bắt đầu làm phần bột. Phần bột này rất là quan trọng. Mình bỏ vô đây nửa muỗng cà phê muối và mình trộn đều. Mình chia qua đây là 1/3 phần bột á, để mình khuấy trùng trước á. Sau đó mình bỏ 200 ml nước sôi, nước đang sôi trên bếp, mình bỏ vô đây. Các bạn nhớ là mình bỏ 250 ml nước sôi vào 1/3 phần của 400 gram bột năng nha. Và mình trộn đều cái hỗn hợp này cho nó đều. Vì phần làm bột Thao thấy rất là quan trọng cho món bánh bột lọc này, nên Thao không cắt bớt giai đoạn để các bạn dễ hình dung khoảng thời gian mà nhồi bột nó thực sự là như thế nào, để các bạn dễ làm thành công nha.
đổ cái này qua bên cái bột này. Bắt đầu mình trộn lên. Rồi bây giờ cái này nó cũng đỡ nóng rồi. Mình bắt đầu mình nhồi bột nha. Các bạn thấy không, chưa đầy 2 phút thì khối bột nó đã dẻo mịn như vậy rồi. Thành ra lý do là tại sao Thao không muốn cắt cái phần mà nhồi bột á, để cho các bạn dễ hình dung là mình sẽ nhồi bao lâu thì mới được cái khối bột như vậy. Nhồi bột đến khi nào mà mình thấy bột dẻo mịn như vậy và không dính tay thì lúc đó mình biết là bột đã đạt rồi. Mình bắt đầu chia bột ra từng phần nhỏ, rồi mình lăn cho thành một cái cây dài để mà mình cắt thành từng cục để lát nữa mình bắt bánh nha.
tất cả bột đều phải được bảo quản trong ni lông hết để mà nó không có bị khô. Bây giờ mặt bịch bột này đã xong, mình để giữ kín nha. Tại vì nếu mà mình để nhân nó dính vô bột á, thì lúc mà mình ép vậy nè, nó sẽ bị hở ra đó. Thành ra luôn luôn mình có một cái tờ giấy mình để ở đây để mà mình lau tay mình. Dính bột cái lúc mình ép cái xong cái hồi cái nó bị rách ra. Món ăn Huế là món ăn mà cần một cái sự kiên nhẫn, một sự chịu khó và tỉ mỉ chi tiết. Thành ra nếu mà mình không kiên nhẫn, mình không có thể nào làm được cái món ăn này. Mà ngồi làm relax lắm các bạn, ngồi làm thích lắm. Mình quên hết tất cả mọi chuyện, mình chỉ ngồi mình nắn bánh thôi. Cái đó là cũng để cho tâm hồn mình nó thư giãn, nó bình an đó. Các bạn thấy những người Huế không? Người ta rất là chân chất và thật thà. Thao rất là thích về Huế chơi. Nhất là về Huế ăn bánh khoái, bánh bột lọc, cơm hến rồi đó. Trời ơi, mỗi lần về Việt Nam là đi Huế. Các bạn cũng đủ biết rồi, về Việt Nam là đi Huế, về Việt Nam là đi Huế. Rồi quá trình gói bánh của Thao cũng đã là xong. Được khoảng 51 cái bánh. Rồi bây giờ mình chuẩn bị giai đoạn tiếp theo nha. Dầu hành thì mình bỏ trong son một dầu nha. Mình để cho dầu nóng lên. Đổ dưới đây. Cả nhà làm dầu hành kiểu này thì Thao bảo đảm là rất là xanh và để rất là lâu. Bây giờ mình chuẩn bị hấp bánh nha. Mình muốn bánh trong thì mình nên hấp, còn nếu mà mình luộc cũng được, nhưng mà nó không trong bằng, cho nên Thao chọn cách là mình hấp bánh.
Mình sẽ hấp bánh trong vòng 30 phút. Trong thời gian hấp bánh thì mình phải nhớ là nước luôn luôn đầy son và lửa phải lớn, sôi thật nhiều. Trong khi chờ đợi hấp bánh thì mình bắt đầu làm nước mắm. Cũng hơn là nãy Thao lột tôm để Thao nấu canh cho gia đình ăn. Thì Thao có vỏ tôm đây. Thao bỏ lên bếp rồi bỏ một cách nước vô. Mình nấu đến lúc nó sôi. Thật là đầy. Với nửa chén nước tôm thì mình bỏ vô 2 muỗng đường, 3 muỗng nước mắm và nửa muỗng cốt chanh. Và khi nước tôm đã sôi cỡ 2-3 phút thì mình bắt đầu tắt bếp và kèm theo ớt sắc lá. Sau 30 phút là hấp bánh thì mình phải mở nắp ra và mình để khoảng 10 phút thì nó trong lại như vậy. Sau đó mình vớt ra, mình bỏ vô dầu hành. Rồi con ăn đi con. Rồi bây giờ là bánh bột lọc của mình đã ra mâm, rất là ngon. Thì Thao đã ăn thử rồi, ngon lắm. Bây giờ đợi con gái xuống ăn. Cả nhà thấy có đẹp không? Và nếu mà đẹp xin mọi người hãy Thao nha. Khô hết luôn. Khô cũng thích luôn, con ngồi đi. Bình thường khô hết. Bình thường là con với mẹ ăn không ha? Con ngồi đi con. Ngồi đi. Careful. Ngồi đi con. Món này món của con gái. I'm gonna be sick for the rest of the day. Bình thường là chỉ có, các bạn biết không, bình thường chỉ có Thao với lại Trâm Anh ăn thôi. Nó không có bị dơ nhắc ha. Nước mắm thì rất là vừa ăn. Và khi ăn kèm theo một miếng ớt nữa, hết sảy luôn. Thôi đã đến lúc Thao xin tạm biệt cả nhà. Thao cảm ơn cả nhà đã theo dõi cái video của Thao nha. Xin chúc cả nhà một ngày thật vui và hạnh phúc. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Cam Thao xin mời cả nhà hãy đăng ký kênh cho Thao nha. Xin cảm ơn cả nhà rất nhiều.